Hội thảo khoa học cấp quốc gia, Đại tướng, Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp, một tài năng quân sự xuất chúng, nhà lãnh đạo có uy tín lớn của cách mạng Việt Nam đã diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội, Quảng Bình và hơn 10 điểm cầu khác trong toàn quân. Hoạt động nằm trong chuỗi các sự kiện kỷ niệm 110 năm ngày sinh Đại tướng Võ Nguyên Giáp, ngày 25 tháng 8 năm 1911, 25 tháng 8 năm 2021. Đại tướng, Bộ trưởng Quốc phòng Phan Văn Giang chủ trì hội thảo, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc gửi lãng hoa chúc mừng. Phát biểu khai mạc hội thảo, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương khẳng định, trên cương vị Bí thư Quân ủy Trung ương, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Quốc phòng, Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp đã trực tiếp chỉ huy các chiến dịch quan trọng có tầm ảnh hưởng đến vận mệnh của dân tộc. Tại hội thảo, các tướng lĩnh, học giả, các nhân chứng lịch sử tiếp tục nhấn mạnh vai trò của Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp trong việc xây dựng quân đội từ con số 0 trở thành một quân đội hùng mạnh với đầy đủ các quân binh chủng, trong đó có những quân đoàn cơ động chiến lược trở thành những quả đấm thép quyết định cục diện chiến trường. Thiên tài quân sự của Đại tướng Võ Nguyên Giáp nó được thể hiện ở cái tư duy chiến lược và ở cái việc chỉ đạo và điều hành chiến tranh và xây dựng cái lực lượng để đáp ứng cho cái thế trận chiến tranh nhân dân. Dưới sự chỉ huy của ông, chúng ta một mặt là xây dựng và phát triển cái nghệ thuật quân sự, phát triển vũ khí trang bị, nhưng mà đồng thời chúng ta cũng tập trung xây dựng các quân binh chủng hợp thành và xây dựng những quả đấm thép để đủ sức mạnh để đương đầu với các cái đội quân xâm lược. Đại tướng Võ Nguyên Giáp là người có một cái quyết định rất là sáng suốt. Nếu như trong chiến dịch Điện Biên Phủ thì ông đã quyết định chuyển từ đánh nhanh thắng nhanh sang đánh chắc thắng chắc, thì ở chiến dịch Hồ Chí Minh ông lại có một cái quyết định là phải thần tốc hơn nữa, táo bạo hơn nữa. Tại sao đại tướng lại có một cái quyết định như vậy? Bởi vì ông căn cứ vào cái thực tiễn chứ không phải dựa vào sách vở hay bất cứ một cái sách giáo khoa nào. Hơn 100 tham luận gửi đến hội thảo, một lần nữa làm sâu sắc hơn về một tài năng quân sự xuất chúng, người đã góp phần làm phong phú nghệ thuật quân sự Việt Nam trong thời đại Hồ Chí Minh. Và đó cũng là một con người mà đạo đức cách mạng và tính nhân văn mãi là niềm tự hào của người Việt Nam và sự ngưỡng mộ của bạn bè quốc tế. Đại tướng Võ Nguyên Giáp, một tên tuổi lớn trong lịch sử cận đại của dân tộc Việt Nam, một người đã dành trọn cuộc đời và sự nghiệp của mình để phụng sự Đảng, Tổ quốc và nhân dân. Là một vị tướng đức tài, luôn chỉ công phi thường, lấy công việc chung, công việc của dân tộc, đất nước lên làm đầu. Điều đó đã khiến ông nhận được niềm kính yêu trọn vẹn từ nhân dân. Đỉnh Slam Cao, đỉnh cao nhất của núi Dần Sinh. Từ đây, Tổng chỉ huy Võ Nguyên Giáp đã quan sát để đưa ra các phương án đánh đồn Phai Khắt, trận đánh đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam. Mở đầu cho truyền thống đã ra quân là đánh thắng. Ngay từ trận đầu tiên, vị Tổng chỉ huy đã thực hiện lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh về nghệ thuật cầm quân. Đó là lấy yếu đánh mạnh và phát huy ưu thế về sức mạnh chính trị, tinh thần để giành thắng lợi. Đại tướng là tổng tư lệnh đầu tiên và tổng tư lệnh duy nhất của quân đội ta. Với những trọng trách được giao cùng với tài năng quân sự xuất chúng, Đại tướng đã cùng tập thể Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng cụ thể hóa, tổ chức thực hiện sáng tạo hiệu quả đường lối quân sự của Đảng trong hai cuộc kháng chiến thần thánh của dân tộc. Đại tướng cũng là người đặt nền móng vững chắc xây dựng Quân đội Nhân dân Việt Nam cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại và xây dựng củng cố quốc phòng, bảo vệ Tổ quốc. Đồng chí luôn ghi nhớ, noi gương và thực hiện lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Làm cách mạng là phải dĩ công vi thượng, tức là phải đạt lợi ích chung lên trên hết. Đồng thời luôn nêu cao tấm gương sáng về tinh thần cách mạng tiến công, sáng tạo trong nghệ thuật quân sự, quyết chiến và quyết thắng, đánh bại mọi kẻ thù xâm lược. Hình ảnh Đại tướng Võ Nguyên Giáp, hình ảnh anh bộ đội Cụ Hồ gắn liền với những thắng lợi vẻ vang của quân và dân ta mãi mãi in đậm trong lòng nhân dân, bạn bè quốc tế và lưu danh trong lịch sử dân tộc Việt Nam. Đức độ và tài thao lược quân sự của Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã đưa ông trở thành vị tướng huyền thoại. Năm 1973, khi đưa Đại tướng đến thăm cụm trọng điểm ATP, một trong những điểm hứng chịu nhiều bom đạn Mỹ nhất, tối hôm ấy, Tư lệnh Bộ đội Trường Sơn Đồng Sĩ Nguyên đã ghi lại trong hồi ký: những giọt nước mắt dành cho những chiến sĩ vĩnh viễn nằm lại trên trọng điểm này của vị Tổng tư lệnh giữa triều Trường Sơn thật sự thấm đẫm tình người, lắng sâu trong tâm khảm chúng tôi.
Sau này, đại tướng luôn trở lại Điện Biên vào những năm chẵn kỷ niệm chiến thắng Điện Biên Phủ. Lần cuối cùng là vào năm 2004, khi đại tướng đã 94 tuổi. Nước mắt ông lại chảy khi viếng thăm đồng đội của mình. Đại tướng có nói với chúng tôi là nghĩ tới cái cảnh mà bộ đội ta phải chết rất nhiều khi đánh nhanh thắng nhanh. Cho nên vì sót lính là một cái động cơ quan trọng để đại tướng quyết định là phải đánh chắc, thắng chắc. Người ta vẫn thường chấp nhận là nhất tướng danh thành vạn cốt khô. Một ông tướng thành danh ấy, thì hàng vạn cái người lính là phải hy sinh. Thế nhưng mà đây thì một ông tướng ấy, là không chỉ lo đến chiến thắng đâu, mà làm sao chiến thắng phải để cho cái tổn thất của mình ít nhất. Đấy chính là vị tướng của lòng nhân ái. Ngày 13 tháng 10 năm 2013, trước khi về với tổ tiên, với Bác Hồ, trên chặng đường hành quân cuối cùng, người anh cả của một quân đội từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà chiến đấu, vẫn đi giữa lòng dân. Thứ sức mạnh đã giúp ông và hàng triệu người con ưu tú của dân tộc Việt Nam, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Bác Hồ, đã làm nên trang sử huy hoàng trong suốt cuộc trường chinh bền bỉ 30 năm để giành lại độc lập, tự do và thống nhất đất nước.